Chào mừng các bạn đã đến với Vietnam Innovator Season 3. Tôi là Miro Nguyễn và là host của chương trình. Hôm nay chúng tôi có một khách rất là thú vị là anh Thiệu Lê Bình, giám đốc chiến lược của tập đoàn Hưng Thịnh và phó tổng giám đốc của Hưng Thịnh Land. Xin chào anh Bình. Xin chào. Rất là vui anh đã nhận lời tham gia cái chương trình podcast của Vietcetera. Hôm nay thì cũng là có một cái cơ hội để nói về một cái lĩnh vực mà nó không hoàn toàn là gắn bó với cả đổi mới sáng tạo hoặc là công nghệ. Thì tập đoàn Hưng Thịnh đã biết đến là từ một cái công ty phân phối bất động sản và đã thành công trở thành một cái tập đoàn hàng đầu của Việt Nam. Thế thì anh có thể cho chúng tôi biết là như thế nào cái quá trình phát triển của một cái doanh nghiệp như vậy như thế nào và những cái gì là đã mang đến cái thành công của Hưng Thịnh ngày hôm nay. Trước tiên thì cũng cảm ơn Miro. Vì thực sự là bất động sản nếu mà trong cái lĩnh vực gọi là sáng tạo nó cũng đang có sự trì trệ nhất định. Cũng hơi ngạc nhiên là được mời để có thể chia sẻ trong cái podcast ngày hôm nay. Thì Hưng Thịnh với cái lịch sử là 20 năm phát triển cũng đi ra những ngày đầu khi mà thị trường bất động sản nó cũng đang ở giai đoạn sơ khai thôi, những năm 2000. Thì lúc đó thì thực sự nếu mà nói bất động sản thì người ta chỉ nghĩ đến cái chuyện là đi mua bán đất thôi, chứ nó chưa phải là một cái ngành công nghiệp mà là một ngành kinh doanh chỉnh chu và khoa học, đúng không? Thì Hưng Thịnh cũng đi ra từ những người môi giới, nôm na là như vậy, đi tiếp thị kinh doanh bất động sản. Thì trải qua 20 năm thì đương nhiên là cũng có những cái thành công nhất định như ngày hôm nay, và như tạp chí Forbes cũng vinh danh chủ tịch cũng như là tập đoàn Hưng Thịnh gần đây đó là Man of Market, là người của thị trường. Thì đó là một cái những cái gọi là cái core hay là cái DNA của Hưng Thịnh, đó là mình khởi nguồn từ những người môi giới, những người kinh doanh nắm bắt thị trường, hiểu thị trường và mình phục vụ cái thị trường đó. Và hiện tại thì Hưng Thịnh đang đi qua một cái giai đoạn gọi là kiến tạo cái thị trường. Thì hy vọng mình sẽ có cơ hội chia sẻ cái kiến tạo nó như thế nào, những cái định hướng chiến lược của tập đoàn sắp đến để làm sao. Dạ vâng. Anh là một người đang phụ trách cái mảng chiến lược của một tập đoàn bất động sản hàng đầu của Việt Nam. Thì anh có thể chia sẻ những cái bức tranh hoặc là cái khía cạnh của anh nhìn về cái thị trường của Việt Nam hiện nay và cái xu hướng nó phát triển trong cái tương lai có thể 3 năm, 5 năm tới thì nó sẽ có những cái gì hay ho mà chúng ta có thể là nghe được ngày hôm nay. Thì chắc là một one step back là quay lại câu chuyện là bất động sản Việt Nam mới phát triển khoảng 20 năm hoặc là 30 năm gần đây thôi. Tại vì mình mở cửa ra thời những năm 95, 96, đúng không? Sau đó thì xảy ra cái cơn sốt bất động sản lần thứ nhất, rồi mình đi vào khủng hoảng. Rồi khi mà mình gia nhập WTO những năm 2006, 2007 thì có sốt bất động sản lần thứ hai. Thì sau đó mới bắt đầu xuất hiện những cái gọi là những cái developer, những cái nhà phát triển bất động sản chuyên nghiệp. Còn trước đó là hầu như là như Bình có chia sẻ là bất động sản là chuyện là đi mua đất thôi, đơn giản, hoặc là làm những cái nhà cấp 4 nhỏ nhỏ đi bán. Đấy. Thì sau đó thì mình có sự tham gia của nước ngoài, những cái tập đoàn lớn của Singapore hoặc là Hồng Kông, và Việt Nam cũng có một số nhà phát triển bất động sản chuyên nghiệp tham gia. Thì nó hình thành nên cái ngành bất động sản. Trước đó thì chưa. Tuy nhiên là với cái độ lịch sử mà chỉ ngắn như vậy so với lịch sử cả trăm năm của thế giới, ngành bất động sản thì nó còn tương đối là mới mẻ. Một cái ví dụ mà Bình luôn luôn có trong những cái chia sẻ với lại các bạn là bất động sản cũng giống như ngành sản xuất thôi, giống như nôm na ví dụ giống Vinamilk, đúng không? Thì nó cũng phải đòi hỏi là một cái quy trình khoa học và bài bản, và hướng đến khách hàng là trọng tâm. Thì nó cũng phải có nguyên vật liệu đầu vào, nó đưa vào nhà máy sản xuất, rồi đưa ra hệ thống phân phối phục vụ khách hàng, sau là after service. Thì bất động sản cũng như vậy, nó cũng phải có giai đoạn ban đầu là từ đất đai, xong rồi đưa vào cái quy trình phát triển, xây dựng, xong rồi bán hàng, kinh doanh, xong rồi chăm sóc khách hàng, quản lý bất động sản. Thì cái quy trình đó nó đang được xây dựng ở Việt Nam, thực sự là như vậy. Và nó còn rất là nhiều cái đất diễn mà mình nghĩ là 20 hoặc 30 năm tới nó vẫn chưa đạt đến cái độ mature nhất định giống như thị trường nước ngoài đâu. Ví dụ như ở Singapore bây giờ là mọi người thấy là họ vẫn đang phát triển mà, họ đang có những cái quỹ đất và họ phát triển những cái khu bất động sản mới.
Thì ở Việt Nam cũng vậy thôi. Thì có một số nhà đầu tư khi qua Việt Nam gặp Bình thì ông mới hỏi là mày thấy là xung quanh đây những cái địa điểm nào phát triển bất động sản tốt. Mình nói bây giờ trong trung tâm giờ nó hết quỹ đất rồi, nhưng mà nếu bây giờ anh ra ngoài xa rồi anh sẽ thấy là đất đai còn rất nhiều, đồng ruộng rất là nhiều. Anh nói không, mày cứ nhìn ngay thành phố Hồ Chí Minh của mày, đó là một cái development site rồi. Tại vì mình nhìn thành phố Hồ Chí Minh nó chưa có một cái quy hoạch rõ ràng, nó đang rất là manh mún tự phát, đúng không? Thì bản thân ngay cái nội đô của thành phố Hồ Chí Minh cũng đã là một cái potential mà mình có thể phát triển được cái bất động sản cho nó chỉnh chu và nó nghiêm túc. Trong cái thời gian vừa rồi thì em theo dõi cái sự phát triển của Hưng Thịnh, thì từ một cái nhà phát triển bất động sản ở các cái thành phố lớn như kiểu Hồ Chí Minh thì bây giờ bắt đầu có một cái xu hướng là đi xa hơn một tí, đi về các cái tỉnh. Thế thì anh có thể chia sẻ về cái gọi là sự khác biệt về mặt bất động sản, về cái hành vi người tiêu dùng với cả những cái sản phẩm giữa thành phố Hồ Chí Minh và các cái tỉnh thì nó như thế nào ạ? Thật ra thì một trong những lý do lớn nhất là giá cả của thành phố Hồ Chí Minh đang tăng quá nhanh và nó trở nên too expensive for affordable. Tuy nhiên nếu nói về cái mega trend á, thì mình có thể thấy là như cái cụm từ urbanization á, thì trước giờ mình cứ nghĩ là đô thị hóa đó là mọi người bỏ nông thôn lên thành thị, bỏ những cái vùng quê của họ, ví dụ như bỏ Bình Dương, bỏ Đồng Nai, bỏ Bà Rịa Vũng Tàu, bỏ Ninh Thuận, Bình Thuận để lên thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp và làm ăn. Tuy nhiên cái urbanization theo cái chủ quan của Bình thì nó rất là khác. Đó là mình đô thị hóa địa phương đó luôn. Ví dụ như là hạ tầng nó phát triển, thì khi mà hạ tầng phát triển á, thì cái chuyện mà commute giữa thành phố Hồ Chí Minh hay Đồng Nai nó không là vấn đề nữa. Hay là đi từ thành phố Hồ Chí Minh nếu có cao tốc mà xuống Phan Thiết thì nó quá gần. Rồi thứ hai là những cái khu công nghiệp mọc lên, cái đầu tư FDI nó nhiều lên ở những cái tỉnh xung quanh, tại vì thành phố Hồ Chí Minh chắc chắn là không thể mở khu công nghiệp thêm hoặc là làm những cái heavy industry được, thì phải đi ra ngoài. Thì cái quá trình đó nó làm cho cái urbanization của những cái tỉnh lân cận đó, nó phát triển, và khi đó người công nhân bản thân họ không cần phải bỏ cái quê hương của họ lên thành phố nữa, mà họ có thể ở tại địa phương đó để phát triển sự nghiệp và cuộc sống. Thì như vậy là cái nhu cầu bất động sản tại địa phương bắt đầu nó sẽ tăng lên. Thì Hưng Thịnh cũng nhìn thấy những cái xu hướng như vậy, và một trong những chiến lược của Hưng Thịnh là nó gọi là đô thị trong đô thị. Nghĩa là mình sẽ về những cái vùng đông dân ở những cái tỉnh xa và mình phát triển từ đó, mình lan tỏa ra, chứ không nhất thiết là mình phải bán tất cả bất động sản ở thành phố Hồ Chí Minh và cứ phải kêu gọi người ta về thành phố Hồ Chí Minh mua. Mà tại vì cái mục tiêu của Hưng Thịnh đó là nhắm đến những cái first home buyer, những cái người thực sự là có nhu cầu về nhà ở thực sự tại địa phương đó, tại thành phố Hồ Chí Minh và tại khắp nơi trên đất nước. Thì với cái chiến lược đó thì mình thấy là những cái township ở những cái gọi là satellite city hoặc là những cái thành phố mà vệ tinh xung quanh thành phố Hồ Chí Minh, họ nói rộng ra là vùng thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn, thì sẽ rất là nhiều tiềm năng để phát triển. Vâng. Thế thì nói về cái mega trend ấy, thì anh cũng có nói về cái mega trend đầu tiên là urbanization. Thế thì anh có thể chia sẻ cho em và các bạn biết là những cái mega trend trong cái lĩnh vực bất động sản thì nó sẽ bao gồm những cái gì? Thật ra thì bất động sản là cái ngành giống như lúc nãy có chia sẻ với Miro là ngành rất là khó để thay đổi nếu áp dụng công nghệ nó một cách khiên cưỡng, đúng không? Thì quay lại câu chuyện là trước đây thì bất động sản người ta cứ nghĩ đến đất và người bán đất thôi. Nhưng mà những cái developer sau này hoặc là Hưng Thịnh cũng vậy, thì nó lấy khách hàng làm trung tâm. User centric đó, thì mình sẽ thấy là để phục vụ được khách hàng thì mình phải đáp ứng được rất nhiều cái nhu cầu của họ, từ nhu cầu mua nhà của họ, xong rồi phải nhu cầu ví dụ như sắm sửa nhà trong họ, vay mortgage cái nhà của họ, rồi nhiều khi bán cái nhà của họ để đầu tư nhà mới đấy. Nó sẽ, rồi xung quanh đó tất cả những tiện ích về mua sắm, giải trí, vui chơi, học tập, thì xoay xung quanh cái user. Thì đó là một cái mega trend mà nếu mà mình áp dụng được cái sự sáng tạo hoặc là công nghệ vào, mình sẽ giúp được cái gọi là customer journey của họ, những cái experience của họ trở nên nó smooth và
nó nhanh dễ dàng hơn. Ví dụ ngày xưa mua một cái nhà họ có nhiều khi phải đi công chứng xa, đó là 3 quãng đồng, đi làm không biết bao nhiêu thủ tục, đúng không? Đúng rồi phải là mở không biết ký không biết bao nhiêu cái hồ sơ. Thì bây giờ với những cái sáng tạo, những cái sự hỗ trợ của công nghệ thì ví dụ cần một cái app thôi, hoặc là một cái website là người mua nhà có thể xử lý được rất nhiều công việc. Đương nhiên là nó chưa thể xử lý được A to Z, end to end. Tuy nhiên là cái quá trình của họ đã cũng có những cái touch point mà mình có thể xử lý được rồi. Thì đó là một cái mega trend mà hiện tại đang rất là nhiều chủ đầu tư cũng như là các công ty dịch vụ về môi giới bất động sản đang cố gắng áp dụng cái công nghệ để hỗ trợ khách hàng một cách tối đa nhất có thể. Vâng. Thế thì trong cái thời gian Covid thì chắc chắn là cái ngành bất động sản cũng bị ảnh hưởng đáng kể. Thì anh có thể chia sẻ bây giờ là chúng ta đang gọi là sống với Covid rồi và các nước bắt đầu mở biên giới. Thế thì liệu liên quan đến hành vi khách hàng hoặc là liên quan đến cái thói quen mua sắm bất động sản của họ nó có thay đổi gì không, hoặc là nó có một cái xu hướng dịch chuyển gì không anh? Chắc chắn Covid là một cái điều không thể né tránh rồi, đúng không? Và sắp tới mình đang nghĩ là phải sống với Covid nữa mà, phải vaccine rồi live with it. Thì cái hành vi của người mua bất động sản cũng bị ảnh hưởng. Ví dụ trước đại dịch đó, muốn launching một dự án mà muốn bán bất động sản là mình phải làm những sự kiện offline event hoành tráng lắm, rồi phải nhiều khi là phải giống như có những cái chuyện rất là vui, đó là mang xe bus tới đậu xong rồi đưa họ đi xuống cái site xong rồi đi về, nhiều khi mà nói cái site ở chỗ A đưa họ tút qua chỗ B hay C D, những cái chuyện đó. Thì do Covid bản thân Thịnh cũng phải chuyển đổi, đó là mình phải làm những cái gọi là online event, những cái booking online, những cái event mà virtually, rồi mình phải tạo ra những cái công cụ để làm sao mà khách hàng có thể access ngồi tại nhà, đúng không? Access dựa trên internet. Thì cái online event hay là những cái virtual expo á, nó đang trở thành một cái xu hướng. Và đương nhiên là nó không thể giúp cho cái transaction nó thành công một cách tuyệt đối được. Tuy nhiên khách hàng thì họ vẫn nếu mà làm bất động sản thì họ vẫn mong muốn là sờ chạm nhìn thấy. Tuy nhiên quá trình trước đó thì sẽ giúp rất là nhiều trong quá trình tiếp cận thông tin của khách hàng, tư vấn khách hàng, họ tìm hiểu, họ có thể xem Google Maps, họ có thể xem quy hoạch được số hóa, họ có thể là tìm hiểu tất cả thông tin liên quan, thì cuối cùng họ sẽ đến họ chốt deal, ví dụ như vậy. Hoặc nếu không thì nếu yên tâm rồi thì họ cứ booking online luôn. Thì cái việc đó nó thay đổi rất là nhiều cái hành vi của những người mua nhà. Liên quan đến cái Maryland với cả các cái gọi là cái xu hướng mới của Hưng Thịnh ấy, thì trong thời gian vừa rồi thì em cũng có xem và cũng theo dõi, thì Hưng Thịnh cũng đang rất là tích cực trong cái mảng gọi là phát triển trí tuệ nhân tạo này, xong rồi là hợp tác với cả rất là nhiều các cái đối tác quốc tế như kiểu là BCG hoặc là các cái nhà tư vấn hàng đầu thế giới. Thế thì anh có thể chia sẻ lý do gì mà một công ty bất động sản như anh nói là một cái rất là khó thay đổi mà bây giờ lại cũng tham gia vào trí tuệ nhân tạo, cũng tham gia với các cái nhà tư vấn thế giới như vậy, thì chúng ta có thể hình dung sẽ có những cái gì, hoặc là những cái sản phẩm gì, hoặc là những cái dịch vụ gì mà nó sẽ hỗ trợ cho khách hàng hoặc là hỗ trợ cho cái hoạt động của Hưng Thịnh? Thì chắc là tất cả những cái thay đổi gần đây cũng đều do cái ảnh hưởng của Covid thôi. Thì khi mà Covid nó giống như là một cái hit, giống như một cái tát vào mặt của mình vậy. Ngày xưa thì mình đang làm rất là bình thường và nó theo một cái old school, nhưng mà khi Covid đến thì mình nhận thấy là ví dụ như là tiếp xúc khách hàng không được nữa rồi. Khách hàng là bình thường là mình hẹn cà phê, ngồi uống shaking hand, đúng không? Đưa tài liệu cho họ xem ABCD. Nhưng mà Covid xảy ra chuyện đó hoàn toàn không được. Trong khi business mình phải xảy ra, mình vẫn phải làm dự án, mình phải đưa sản phẩm ra đến khách hàng. Thì cái việc là việc tiếp cận khách hàng như cách nào, đó là online, ví dụ như vậy, hay là mình tìm khách hàng ở đâu với những cơ sở dữ liệu, những cái tài liệu gì mình mang đến cho khách hàng được. Thì bắt buộc là Hưng Thịnh cũng phải chuyển đổi mình, mà nôm na là giống như chuyển đổi số vậy. Thì ví dụ Việt Nam cũng đang có những chương trình chuyển đổi số quốc gia, rồi kinh tế số, rồi dân số ABCD. Thì thực sự chuyển đổi số thì nó cũng là một quá trình mà chắc nó cũng sẽ gồm 3-4 bước đó thôi. Ví dụ như là
dữ liệu hóa, cái số hóa lên, rồi quy trình nó số hóa lên, rồi quản lý số nó. Thì cái dữ liệu, cái đầu tiên của nó đó là số hóa cái dữ liệu. Thì để số hóa dữ liệu thì chắc chắn là mình sẽ cần dữ liệu, đúng không? Cần và nếu mà để xử lý nhanh và nhiều thì AI là cái công cụ chắc là tốt nhất hiện tại bây giờ. Thì Hưng Thịnh cũng có một cái gọi là Ủy ban phát triển kinh doanh trên nền tảng số để hỗ trợ, để thực hiện những dự án về công nghệ. Thì đang xây dựng một cái nền tảng là online transaction platform là Tubenland, thì chắc có mọi người để ý cũng sẽ thấy trên thị trường, để giúp cho cái việc giao dịch bất động sản. Và một cái triết lý đó là mình giúp cho người bán trở thành người bán. Tại vì cái nền tảng thì nó là nơi kết nối cho người mua và người bán mà, nó không phải là cái commerce online, e-commerce, đúng không? Là mang từ đầu này qua đầu kia bán xong rồi nó không quay ngược lại. Còn platform thì mình giúp kết nối giữa người mua và người bán, người phát triển, người môi giới, ABC, tất cả mọi người trên platform. Thì nhưng mà để làm được cái đó thì bây giờ dữ liệu, thì Hưng Thịnh cũng đầu tư vào một công ty Big Data, Data First, để có dữ liệu 10 năm về bất động sản, rồi mình số hóa nó, rồi mình kết hợp với những trung tâm như Đại học Bách Khoa, Đại học Tự nhiên để áp dụng AI. Thì cái xu hướng nó chắc chắn là không thể gọi là một khi mà đã công nghệ là mình không thể gọi là từ chối nó được. Một là anh jump on a wagon, hoặc là anh give it up. Thì Hưng Thịnh thì quyết định là jump on a wagon và đi theo cái xu hướng công nghệ. Thứ hai là quay lại câu chuyện Maryland, thì đó, khách hàng bây giờ đòi hỏi rất là nhiều. Ngày xưa ví dụ như mình nói 3-4 năm về trước, smart home đi là một cái gì đó ghê gớm lắm, là giúp cho mình bán được cái căn hộ. Tại vì căn hộ nó có smart home lên, mọi người thấy nó sexy hơn. Nhưng mà bây giờ smart home nó là một cái tiêu chuẩn bắt buộc. Vào cái nhà, chẳng lẽ cái đèn của anh không thể mà bật tắt được bằng app, ví dụ như vậy. Thì cái smart home nó thành một cái necessary. Nhưng mà cái smart solution cho một cái khu như Maryland á, thì nó đòi hỏi cái sự đầu tư. Ví dụ như là smart infrastructure, smart security, ngay cả smart về healthcare chẳng hạn. Tất cả những cái đó nó đòi hỏi cái sự đầu tư infrastructure rất là lớn về hạ tầng công nghệ, và có sự kết hợp với rất nhiều bên khác nhau. Thì lý do mà kết hợp với lại BCG hoặc là McKinsey á, thì cũng là nói chung là bản thân Hưng Thịnh cũng thấy là mình đang khiếm khuyết ở những vấn đề nhất định. Mình mong muốn có những cái nhà tư vấn hàng đầu của thế giới giúp cho mình. Thứ hai là bản thân ví dụ như là mình làm cái dự án với BCG tại Quy Nhơn á, thì đối với Hưng Thịnh á, giống như lúc quay lại câu chuyện nói là đô thị hóa, thì mình thấy là bản thân Quy Nhơn và Bình Định có tiềm năng rất là lớn, và mình có thể phát triển rất là nhiều thứ đối với cái tỉnh đó, với cái địa phương đó, từ du lịch đến hạ tầng, đến hàng không, đến cảng biển, đến công nghệ cao. Ngay cả như FPT của anh Trương Gia Bình cũng đang muốn phát triển nó thành trung tâm AI lớn nhất cả nước chẳng hạn. Thì đời vừa rồi Hưng Thịnh cũng kết hợp với Đại học Quốc gia và giáo sư Ngô Bảo Châu về để làm trung tâm toán tài trợ ABCD. Thì ý nói là Hưng Thịnh không đến Quy Nhơn chỉ để lấy một miếng đất xẻ ra bán xong rồi đi. Hưng Thịnh đang nhìn thấy là Quy Nhơn Bình Định là một cái development site in general rồi, và mình có thể phát triển được nó, có thể giúp nó quy hoạch lại một cách bài bản, có thể hỗ trợ cái địa phương để phát triển, có thể kêu gọi những đối tác ở nước ngoài FDI và promote cái tên nó, ví dụ như vậy, ra ngoài thị trường thế giới, để mọi người có thể, nhà đầu tư thế giới có thể họ biết đến nhiều hơn, và họ đến nó tìm hiểu, tham quan và đầu tư. Thì đó là cái chiến lược của Hưng Thịnh, nghĩa là mình không đến đó để làm bất động sản là mình đi, mà mình đang đến đó mang đến rất là nhiều cái nguồn lực và cái ý chí là giúp nó phát triển thành một cái gọi là development site mà mình thấy là nó có quy hoạch rõ ràng, có cái tiềm năng nhất định. Nói đến cái Maryland thì cũng có vẻ như là đang là một cái gọi là flagship của Hưng Thịnh. Thì liệu anh có thể chia sẻ là trong thời gian tới chúng ta có thể là có những cái flagship nào khác của Hưng Thịnh ở cái tỉnh khác hay không, hay là nó sẽ có những cái gì mới mẻ hơn nữa? Sure, chắc chắn là sẽ có, đúng không? Thì trong chiến lược của Hưng Thịnh quay lại câu chuyện là mình không phát triển cục bộ, mà mình sẽ phát triển lan tỏa ra. Ví dụ có thể là Maryland, Quy Nhơn, là mình sẽ có một cái Maryland ở một tỉnh thành khác và mình sẽ kết nối nó. Thì chắc chắn là sẽ có.
Và chiến lược của Hưng Thịnh là đi phát triển cái địa phương đó, chứ không phải đến cái địa phương đó xong rồi gặt hái xong rồi bỏ đi. Thì chắc chắn là sẽ phải đầu tư. Và ví dụ như một như Miền Mainland, nó không chỉ đầu tư 3 tháng, 3 năm mà đâu, đòi hỏi cái sự đầu tư là 5 đến 10 năm chẳng hạn. Thì nó có sự dài hạn hơn. Và cái quỹ đất của Hưng Thịnh cũng đang chuẩn bị cho cái việc đó. Hiện nay thì theo cái quan sát của em thì có rất là nhiều các cái doanh nghiệp Việt Nam rất là lớn và rất là thành công. Tuy nhiên thì cái việc mà họ có thể đi ra nước ngoài thì có thể đang gặp một số cái hạn chế. Lý do chưa biết là vì sao, nhưng mà liệu Hưng Thịnh đang có trong cái chiến lược của mình là mở rộng ra nước ngoài, có thể là khu vực hoặc là thậm chí là đi rộng hơn là toàn cầu, thì liệu anh có những cái chiến lược gì hoặc là những cái suy nghĩ gì về cái việc này? Ra là chiến lược thì chưa định hình đâu, nhưng mà suy nghĩ thì có. Và đây cái vấn đề mà ra nước ngoài thì đúng là nó sẽ đụng nhiều là vấn đề công nghệ và sáng tạo. Tại vì ví dụ như là hàng hóa nông sản hay là những cái đặc sản địa phương xuất khẩu thì nó dễ. Giờ bảo xuất khẩu một cái bất động sản, một cái nhà ở Việt Nam đi nước ngoài thì nó cực kỳ khó. Thứ nhất là về cái style kiến trúc, về cái chuyện nó là bất động sản, mà nghĩa là nó bất động, nó không thể di chuyển được, đúng không? Anh không thể nào tự nhiên bảo xuất khẩu cái nhà đi ra Singapore được. Tại vì cái nhà nó bản thân không cách nào mà nó di dời được. Thì ở đây là cái vấn đề về công nghệ. Thì Hưng Thịnh đó, có chuyện là Hưng Thịnh cũng đang ấp ủ những cái kế hoạch, những cái tầm nhìn, đó là áp dụng công nghệ để làm sao mình có thể xuất khẩu được cái bất động sản của mình ra nước ngoài. Thì bắt buộc khi mà làm công nghệ thì nó phải tách nhiều thứ, ví dụ như là phải tách cái quyền sở hữu ra, cái quyền sử dụng ra, cái quyền gọi là cái quyền đầu tư ra, thì nó phải tách nhau ra thì mình mới có thể xuất khẩu được. Thì một trong những cái dự án mà Hưng Thịnh đang theo đuổi là blockchain, làm tokenization. Thì mình nhắm đến fractional ownership. Thì mình với cái sự giúp đỡ của blockchain về cái tính gọi là immutable của nó, cái tính không thể thay đổi và cái tính rõ ràng minh bạch của nó, thì mình sẽ giúp cho những cái bất động sản đó nó sẽ được kiểm soát một cách dễ dàng đối với những người sở hữu hoặc là nắm giữ cái token đó ở nước ngoài. Thì mình có thể xuất khẩu cái token đi. Đó là một ví dụ, một cái trong những cái mà Hưng Thịnh cũng đang suy nghĩ để làm sao có thể vươn ra thế giới. Khi mà chúng ta đang nói đến cái việc sử dụng blockchain hoặc là công nghệ hoặc là những cái gọi là công nghệ mới trong cái việc là một là vận hành, hai là tiếp cận khách hàng ấy, thì ngoài cái blockchain ra thì bên Hưng Thịnh đang tập trung vào những cái công nghệ gì khác để có thể là liên quan đến chăm sóc khách hàng hoặc liên quan đến hiểu khách hàng hơn? Thì anh có thể chia sẻ thêm liệu chúng ta có thể sẽ có expect được những cái công nghệ gì khác trong cái mảng bất động sản hay không? Nếu mà nói công nghệ thì bản thân Bình cũng không rành lắm đâu, nhưng mà nói về cái giải pháp đi, những cái sáng tạo đi, thì blockchain thì nó là cái công nghệ nó liên quan đến nhiều đến vấn đề về đầu tư. Nhưng mà để mà liên quan đến những cái khách hàng á, thì ví dụ như là loyalty, thì bên này cũng xây dựng những hệ thống loyalty để làm sao đó mình có thể tiếp cận và quản lý khách hàng một cách nhanh nhất. CRM thì chắc chắn nó basic rồi. Rồi bản thân để khi mà mình muốn hiểu khách hàng là 360 độ customer, thì mình phải có những cái công nghệ áp dụng vào như AI hay machine learning để có thể hiểu khách hàng một cách rõ ràng nhất. Rồi những cái chương trình như ví dụ như cái platform Tokenland platform để giúp cho khách hàng có thể giao dịch mua bán, trao đổi, học hỏi, đào tạo kiến thức trên cái nền tảng đó. Rồi Token Fintech là một cái nền tảng và giúp cho khách hàng có thể tiếp cận ngân hàng, các khoản vay, có thể mortgage, rồi refinance, các mọi thứ. Rồi những cái dự án khác nữa. Để khi mà mình xây dựng một platform thì mình xây dựng rất nhiều cái vertical service xung quanh nó. Thì những cái giải pháp để giúp cho khách hàng, như quay lại câu chuyện là cái hành trình của khách hàng một cách nó đơn giản nhất và nó thuận tiện nhất, thì Hưng Thịnh đang cố gắng đưa ra những cái giải pháp đó để có thể tiếp cận và hỗ trợ khách hàng một cách nhanh nhất thôi. Vâng. Khi mà chúng ta đang nói về khách hàng thì trước đây thì cũng như anh nói là nó một cái quy trình rất là truyền thống, nghĩa là mình mua xong bán xong cái nhà là gần như là mình sẽ rút đi và đi tập trung vào cái dự án khác.
Thế thì bây giờ là đang có cái nhu cầu của các khách hàng là sẽ có một cái gì đó liên quan đến chăm sóc khách hàng này, sau đấy là có thể là cung cấp thông tin hoặc là gọi là tái đầu tư hoặc các thứ, thì theo anh nghĩ thì hoặc là theo Hưng Thịnh đang làm thì đang có những cái đổi mới gì trong cái việc là chăm sóc khách hàng của cái after service hoặc là after care? Một cái cụm từ có thể thể hiện được cái việc đó là hệ sinh thái. Thì ngày xưa khách hàng đó chỉ đơn thuần là một khách hàng thôi, thì bây giờ mình nhìn khách hàng đó là một hệ sinh thái khách hàng. Khách hàng có rất nhiều nhu cầu, đúng không? Như là Miro vừa nói là không chỉ mua nhà, nó còn vấn đề là giải trí, ăn chơi, mua sắm, học hỏi, du lịch, ABCD, có rất nhiều cái nhu cầu xung quanh một người khách hàng, thì mình nôm na là gọi hệ sinh thái. Thì bản thân Hưng Thịnh cũng vậy, phát triển một dự án cũng phải phát triển một cái hệ sinh thái. Một cái hệ sinh thái online như là Turbanland bao gồm rất là nhiều cái dịch vụ để hỗ trợ. Thì ví dụ như là một cái dự án như Maryland cũng là một cái hệ sinh thái độc lập. Thì trong đó quay lại câu chuyện là mình không thể nào chỉ xây một cái nhà xong thôi, mình phải xây dựng rất là nhiều thứ trong đó, từ về hệ sinh thái, về du lịch nghỉ dưỡng. Nó rất là nhiều, từ khi mà khách hàng bắt đầu mua vé bay, đúng không, bay xong rồi xuống, xong rồi check in, xong rồi ăn chơi nghỉ dưỡng trong đó, xong rồi check out, xong rồi đi về. Cái hành trình đó mình phải follow up. Rồi retail, bản thân trong một cái hành trình đó vấn đề về mua sắm thương mại thôi, thì nó là một hệ sinh thái về retail, về thương mại rất là lớn này. Mình phải đầu tư một cái gọi là một cái hệ sinh thái xung quanh cái retail đó. Để ví dụ như là họ mua cái gì, họ ăn cái gì, họ uống cái gì đó. Rồi mình giúp cho họ là mọi thứ. Ví dụ như là chỉ cần một cái passport, một cái ID thôi là họ có thể đi mua từ tất cả cái shop trong cái Maryland của mình. Ví dụ như vậy. Thì đó là những cái giải pháp mà khi mà mình rã cái hành vi của khách hàng ra thì mình thấy rất là nhiều thứ mình có thể áp dụng được công nghệ và giải pháp sáng tạo vào để giúp cho khách hàng thuận tiện. Vâng, rất là hay. Trước cái cuộc gặp này thì em cũng có đọc một cái báo cáo của PwC liên quan đến gọi là cái buyer, gọi là real estate buyer. Thì hiện nay nó đang chuyển dịch từ những cái thế hệ trước đến bây giờ millennials là bắt đầu là có cái số lớn là bắt đầu đi mua nhà first home, hoặc là đến Gen X, Gen Y là những cái tập khách hàng mới. Thì theo cái nhận xét của anh thì nó cái sự khác biệt giữa cái thế hệ trước và thế hệ mới, nghĩa là những cái khách hàng của mình thì nó có cái sự khác biệt gì không, hay là nó có những cái gì mà chúng ta có thể là phải để ý hơn? Quite tricky question. Chắc chắn là nó có nhiều cái sự thay đổi. Thì quay lại câu chuyện là đó, cái hành vi của những người thế hệ trước khi họ mua nó đơn giản là brick and mortar thôi, mua tích sản mà, họ mua cái gì đó mà họ có thể cầm nắm được và họ nghĩ là họ sẽ pass down to generation và họ cũng không cần để ý cái môi trường xung quanh đâu. Nhưng mà new generation millennials thì họ để ý rất là nhiều. Họ mua cái nhà không phải mua cái nhà, họ mua những cái dịch vụ, những cái cộng đồng xung quanh họ. Ví dụ như là họ mua cái nhà, họ để ý là tôi sống bên cạnh ai, xung quanh đó con cái tôi có thể đi học ở trường nào, đúng không? Sáng sớm dậy tôi có thể chạy bộ ở công viên được hay không? Để cái hành vi nó rất là thay đổi. Thì bản thân cái hành vi thay đổi cũng thấy là cái bất động sản nó cũng thay đổi. Ngày xưa ví dụ như là ông bà mình chắc chắn chỉ mua miếng đất thôi, xây cái nhà lên, nó không thể nào mà xa rời miếng đất của mình được. Nhưng bây giờ thế hệ mới thì họ chấp nhận là cái đất nó không quan trọng, cái quan trọng là cái môi trường xung quanh, thì họ sẵn sàng là mua chung cư, họ ở trên chung cư, nhưng mà họ có cái community, có cái facility xung quanh đấy. Thì cái hành vi chắc chắn là đang thay đổi và nó shift rất là nhiều. Cái việc đó cũng giúp cho cái việc quy hoạch lại nó cũng đồng bộ và dễ dàng hơn. Khi mà chúng ta đang nói đến cái việc là work from home hoặc là có thể work from anywhere, thì bây giờ đang có cái xu hướng là các cái quốc gia như kiểu Indonesia hoặc là các đảo Bali chẳng hạn, là họ đang cố gắng trở thành một cái trung tâm để thu hút các cái gọi là digital nomad, như là những các bạn mà giỏi về công nghệ và có thể làm bất cứ ở đâu. Thế thì liệu Hưng Thịnh đang có nắm bắt cái xu hướng này không, và có thể là attract các cái chuyên gia nước ngoài về những cái dự án của mình, có thể sử dụng đó là một cái nơi mà họ làm việc, họ hưởng thụ, họ có thể là trải nghiệm, thì liệu mình đang có những cái hành động gì trong cái ngành này không ạ?
Hành động cụ thể thì chưa, nhưng mà trong kế hoạch của Hưng Thịnh thì cũng có. Đây cũng không phải là cố gắng promote cái Maryland, nhưng mà quay lại câu chuyện đó thì Maryland bản thân mình cũng nhắm đến những cái khách hàng như là Miro vừa nói. Thì trong đó cũng sẽ có những cái khu mà mình sẽ dành cho kiểu là innovation hub chẳng hạn, hay là bản thân cái dự án đó thôi cũng đã giúp cho rất là nhiều người, tại vì mình đầu tư cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin rất là lớn. Giúp cho rất là nhiều người có thể là work from home tại cái vị trí đó, và xung quanh đó cái tiện ích của mình đã xây dựng đầy đủ, từ ăn uống đến vui chơi giải trí, thì họ không phải lo nữa, họ không phải lo là phải ở thành phố Hồ Chí Minh họ mới đủ đầy đủ tiện nghi. Họ có thể ở tại cái dự án đó và đầy đủ tiện nghi như bình thường, thì họ có thể làm việc tại đó, nhưng mà cái không khí, cái air của nó fresh hơn, rồi sáng sớm họ có thể chạy ra biển hay tắm biển, họ có thể chạy bộ xung quanh núi ABCD. Thì đó là những cái new destination mà mình hướng đến cho cái việc là work life nó balance hơn, và nó get away from the crowded city. Và nhiều khi những cái đại dịch như Covid không ai mong muốn, nhưng mà nó có thể xảy ra, sắp tới mình không biết nó xảy ra những cái gì. Ngoài ra thì xung quanh đó Hưng Thịnh cũng đang có những cái dự án liên quan đến cái ví dụ như khu công nghệ cao, những cái gọi là business hub, nơi mà mình kết hợp tất cả những yếu tố từ work, play, live, learn, earn, nó thành một cái complex mà cuộc sống nó diễn ra một cách tự nhiên hài hòa trong đó, nó không có kiên cưỡng, nó không chỉ là nơi làm việc mà nó là cuộc sống của những cái chuyên gia đó. Vâng. Hiện nay thì ví dụ như cái topic là ESG chẳng hạn, thì là cũng là một cái chủ đề rất là mới mẻ đối với cả thị trường Việt Nam hoặc là cộng đồng Việt Nam. Tuy nhiên thì đối với cả các cái nhà đầu tư nước ngoài hoặc các cái tập đoàn nước ngoài, họ đang rất là tập trung vào làm sao có cái chính sách, làm sao có cái kế hoạch và chiến lược ESG rất là rõ ràng. Mà cái bất động sản thì đúng là nó cũng là một cái rất là lâu dài. Thế thì anh có thể chia sẻ, có thể là góc độ cá nhân của anh, thì cái ESG ở trong cái ngành bất động sản thì nó có thể sẽ diễn ra như thế nào, hoặc là cái tác động của một cái gọi là cái tác động của nước ngoài, cái áp lực của nước ngoài đối với cả Việt Nam thì nó sẽ ra sao? Câu hỏi rất là khó, tại vì thứ nhất là ESG ở Việt Nam cũng mới, thứ hai là bản thân Hưng Thịnh thì cũng có nhắc đến, nhưng mà có chương trình hành động cụ thể thì chưa có. Tuy nhiên á, thì mình đâu đó mình cũng đã có những cái việc làm nó hướng đến cái ESG, nhưng mà để nó thành một cái quy trình thì chắc là phải có thời gian. Ví dụ như là kiến trúc xanh đi. Ở Việt Nam rất là nhiều chủ đầu tư bất động sản bắt đầu hướng đến những cái gọi là kiến trúc xanh, và mang đến ngày xưa nó chỉ là một cái chung cư, nhưng bây giờ chung cư nó phải đòi hỏi về landscape, nó phải có rất là nhiều cây xanh xung quanh nó. Hay là ví dụ như là Hưng Thịnh khi mà làm cái Maryland cũng vậy, cũng để ý đến vấn đề về green energy, green environment. Thì mình đầu tư vào năng lượng mặt trời, năng lượng gió, hay là waste management, clean water. Những cái đó nó hướng đến cái sự phát triển bền vững và xanh sạch của một cái đô thị mà mình đang xây dựng trong tương lai. Rất nhiều chủ đầu tư cũng đang làm tương tự, nhỏ ở scale nhỏ hoặc scale lớn. Thì đó là cái vấn đề về environmental. Vấn đề đóng góp xã hội thì nó quay lại câu chuyện là bản thân như Hưng Thịnh, khi mà mình đi đầu tư một dự án mới thì mình không chỉ nghĩ nó là một cái dự án bất động sản, mà mình đang nghĩ nó là mình phát triển một cái điểm đến mới, một cái khu đô thị mới. Thì mình đầu tư rất nhiều vào cơ sở hạ tầng xung quanh, về phát triển kinh tế xã hội, ABCD. Thì đó là một cái sự đóng góp vào cái tính bền vững của địa phương. Tuy nhiên mà để nó thành một cái ESG, một cái chiến lược rõ ràng á, thì chắc là ở Việt Nam sẽ phải có thời gian để adopt dần dần cái chiến lược đó. Thực ra là nghe anh Bình chia sẻ ngay từ đầu là một cái bất động sản là một cái lĩnh vực nó rất là khó thay đổi, nhưng mà nghe cái câu chuyện của anh thì có vẻ có rất là nhiều các cái innovation, rất là nhiều các cái thay đổi hay ho. Thế thì bây giờ nói về Hưng Thịnh rồi, nói về các cái lĩnh vực đấy rồi, thì bây giờ có thể nói về anh, cá nhân anh trước một chút đi. Anh cũng là một người đã được học tập ở bên Mỹ, học MBA ở bên Mỹ về. Thì cái lý do gì mà tự nhiên anh Bình lại chọn bỏ nước Mỹ, một cái gọi là US Dream, mà mình lại American Dream, mà bỏ về mà công tác cho Việt Nam? Thật ra thì chắc là nó có nhiều lý do. Lý do cá nhân chắc là lớn nhất, nhưng mà thôi để chia sẻ với các bạn thì nói về một cái giấc mơ đi. Lúc mà Bình đang theo học MBA tại Mỹ á, thì lúc đó mình suy nghĩ, thì mình học finance investment, thì mình nghĩ là nếu có về Việt Nam thì lúc đó, thì vì sau ra trường mình làm ở Mỹ, làm cho quỹ đầu tư ở Mỹ, cũng đang quyết định là ở Mỹ thôi.
Và nếu giả sử có về Việt Nam thì cũng tham gia vào ngành ngân hàng hoặc ngành đầu tư. Thì thực sự là quay về Việt Nam thì mình bắt đầu làm cho quỹ đầu tư, chứ cũng không có làm cho bất động sản. Nhưng mà trong cái quá trình học tập thì mình có một cái case study và có tìm hiểu một cái case study ở châu Mỹ. Đó là một nhà phát triển bất động sản rất là thành công, và một trong những cái thành công của ông đó là ông xây dựng một cái thành phố từ sa mạc. Thì cũng là câu chuyện là đó, bất động sản lúc đó mình đang hiểu nó chỉ là cái nhà hoặc là cái miếng đất thôi. Nhưng mà khi nhà phát triển bất động sản nó ở Bắc Phi á, thì họ xây dựng một cái thành phố ở giữa một cái sa mạc, nhưng mà nó thành một cái thành phố rất là green, với đầy đủ cơ sở hạ tầng và đầy đủ tiện ích. Thì mình bắt đầu thay đổi cái suy nghĩ của mình về bất động sản, và mình cảm thấy là giữa sa mạc mà họ có thể làm được, trong khi ở Việt Nam nó còn rất là nhiều cái tiềm năng cũng như là cái không gian để mình có thể phát triển những khu đô thị như vậy. Tại vì nói thẳng ra, nếu như mình đang ở Sài Gòn thôi, nhìn thấy mọi thứ nó có vẻ là sexy, nhưng mà nếu mà mình ra khỏi Sài Gòn, đúng không, mình nhìn thấy là Việt Nam vẫn còn rất là đơn sơ, vẫn là nghèo lắm. Nhà cửa vẫn lợp mái tôn, rồi vắt đá này, nó cũng rất là nghèo. Và chưa có một cái gọi là proper quy hoạch hoặc là xây dựng những cái khu dân cư, những khu đô thị ở bên off Sài Gòn hoặc là off những cái đô thị lớn. Thì đó là một trong những cái mà mình theo đuổi, đó là mình mong muốn là phát triển bất động sản, hướng đến rất là nhiều những cái vùng nó xa xôi hơn chút xíu, nhưng mà nó mang lại cái tính urbanization, nó là những cái khu dân cư tích hợp đẹp hơn. Thì một trong những lý do mà mình quay lại Việt Nam. Nhưng với lại thứ hai, thực sự Việt Nam vui lắm. Ở Mỹ nhiều khi không thể vui như Việt Nam đâu. Bạn bè rồi anh em, rồi nhiều khi uống bia uống cà phê nó dễ dàng hơn. Cuộc sống nó colorful rất là nhiều, thực sự là rất là colorful. Ở Mỹ thì nhiều khi là nó chặt chẽ, nó quy trình nó proper, nhưng mà colorful thì nó không thể bằng những cái nước như Việt Nam hoặc châu Á nói chung được. Thế thì bây giờ trước khi chúng ta kết thúc thì anh Bình cũng là một người Việt Nam đi sang nước ngoài học tập và làm việc, và sau đấy đã quay trở lại Việt Nam để đóng góp và tham gia vào những cái dự án rất là mang tính chất lâu dài mà rất là bứt phá. Thế thì hiện nay thì các cái audience của chúng ta cũng có rất là nhiều bạn đang sinh sống và học tập ở nước ngoài, thì anh có thể cho một vài lời khuyên cho các bạn ở góc độ là mình cũng đã từng học ở nước ngoài, đã về Việt Nam làm việc, thì anh có những cái lời khuyên gì cho các bạn? Rất là khuyên thì chắc là không dám. Tại vì thực sự theo bản thân anh em mình cũng chắc cũng lớn rồi, nhưng mà nếu mà các bạn trẻ sau này thì theo mình nghĩ là các bạn là global citizen hết rồi, đều những công dân thế giới rồi. Các bạn có đi khắp nơi trên thế giới, có thể lập nghiệp ở bất cứ nơi nào, đặc biệt là trong thời buổi startup với công nghệ như này, đúng không? Có thể làm bất cứ cái gì với một cái laptop ở cái bãi biển xa xôi hoặc một cái sa mạc nào đó. Thì cái vấn đề mà làm ở Việt Nam hay làm ở Mỹ nó không quan trọng. Cái theo mình nghĩ là lúc nãy mình chia sẻ là cái chase your dream, follow cái giấc mơ của mình. Đôi khi một người có rất nhiều giấc mơ, nó không có một giấc mơ đâu. Bản thân Bình cũng rất nhiều giấc mơ. Nhưng mà một trong những giấc mơ đó của Bình là phát triển như vậy, thì quyết định quay về Việt Nam. Thì các bạn vậy thôi. Nếu mà các bạn có một cái giấc mơ nào đó và các bạn nghĩ là cái giấc mơ nó big enough và nó important enough, thì mình cứ theo đuổi. Không nhất thiết phải làm ở Việt Nam, có thể làm ở Mỹ, nhưng mình có thể rất nhiều giải pháp để giúp cho người Việt Nam phát triển. Một trong những cái phải nói là người Bình rất là phục và thần tượng, đó là anh tiến sĩ Nguyễn Thanh Mỹ. Anh cũng rất thành công ở nước ngoài, thì anh quyết định về Việt Nam, về Trà Vinh để lập nghiệp. Hiện tại anh đang theo đuổi gọi là nông nghiệp thông minh. Thì đó, bản thân cái chữ nông nghiệp đó mình thấy là khó khăn rồi, nó khó hơn bất động sản rất là nhiều. Nhưng mà giờ anh lại làm nông nghiệp thông minh nè, mà những việc rất đơn giản, gọi là theo dõi con rầy sâu thôi. Thì những cái giải pháp đó thực sự là có những bạn ở châu Âu có thể làm được, ở Mỹ có thể làm được, không nhất thiết là phải về Việt Nam. Tại vì công nghệ mà. Thì anh cũng dùng IoT rồi Big AI, anh theo dõi, lập trình và nghiên cứu, rồi theo dõi cái độ mặn lên xuống của nước biển khi xâm nhập mặn vào đồng bằng sông Cửu Long. Thì đó là những cái giải pháp mà công nghệ giúp cho mình thực hiện được những giải pháp đó. Và ngày xưa có thể những cái mà giấc mơ của mình nó khó thực hiện lắm,
tại vì không có công cụ. Nhưng bây giờ giấc mơ của mình nó cực kỳ đơn giản và nó có thể hiện thực hóa được bằng công nghệ. Thì why not? Mình cứ theo đuổi một cái giấc mơ nào đó và công nghệ giúp cho mình hiện thực được giấc mơ đó. Đâu cần tính đến biên giới đâu mà. Thì có thể là chúng ta tóm gọn là cứ follow your dreams. Yes, please. Ok. Và rất là cảm ơn anh Bình đã nhận lời đến chia sẻ ngày hôm nay, và hôm nay là cũng được hiểu biết về một cái lĩnh vực bất động sản của Việt Nam, mặc dù rất là truyền thống, tuy nhiên là có rất là nhiều các cái đổi mới sáng tạo trong ngành. Cảm ơn anh Bình đã đến. Pleasure. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.